In my meditation practice, I can notice the sensation around my eyes and my mouth, but I find it difficult to follow the breath. How can I learn to be aware? How can I learn to be mindful of the breath more clearly? And I also have a few moments where when my body and my mind seem to disappear. What kind of state is this? However, I cannot stay in this state of mind for very long. How can I return and stabilize this state? Con xin phép được đọc câu hỏi 1. Bình thường con chỉ thiền quan sát ở trên mắt và miệng, không quán được hơi thở. Vậy làm sao để con có thể quán được hơi thở? Con đã có ít phút ngắn đặt trong trạng thái nhẹ tênh, thân tâm không tồn tại, và con không biết trạng thái đó là gì. Con cố tìm tiếp trong trạng thái đó mà con lại không tìm được. Con muốn hỏi thầy làm sao để con có thể tiếp tục được trong trạng thái đó. Explain the first bit. This here, Oh, yes. Yeah. She can only be mindful of the sensation in the eyes and the mouth, but she cannot be mindful of her breath. So she wants to ask how can she be mindful of her breath more clearly. How long have you been practicing meditation? Chị thực hành thiền bao lâu rồi ạ? 2 years. Which method are you practicing? Chị thực hành phương pháp nào? Dạ.
là bình thường chị ấy chỉ quan sát được những cái gì ở trên thân, hơi khó quan sát được. Vâng. Trên cái gì cả. À. Thì có đối tượng nào xin hỏi không? Khi mà mình có quán hơi thở thì là chỉ quán nào thì cái chỗ khác giống như kiểu thì quán nó vẫn có những đối tượng khác đúng không? Ý một là cái cách hành chỉ là quán cảm thọ mà nó kiểu nhảy lung tung ý là cảm thọ mà nó nổi nổi thì chị sẽ cảm nhận được, trừ khi nào mà chị đưa sự chú tâm về hơi thở thì chị mới nhận diện được hơi thở, còn không á là chị sẽ chỉ cảm nhận được cảm thọ trên những cái vùng mà nó rõ rệt thôi, ví dụ như là trên đầu hay trên gì đó. Thì chị hỏi lại làm sao để nó hiện trên hơi thở. She can usually mindful of her sensation in the body quite naturally, but if she wants to be mindful of her breath, she has to force her attention. Con dịch đúng chưa? Những đối tượng mà phải nổi trội thì chị sẽ bắt được và thường là chị sẽ chịu cẩn thận. Nhưng mà chỉ khi nào mà chị hướng tâm tới hơi thở thì mới cảm nhận hơi thở, còn không thì không cảm nhận được. Thì chị mới hỏi là làm sao để có thể quán được hơi thở. So normally she can only naturally mindful of her sensation in the body, and she cannot notice her breath. Only if she force herself to notice the breath can she only notice the breath. So she wants to ask you how can she be mindful of her breath naturally. What is your job? Chị đã làm cái gì? She's an accountant. How long have you been working? Chị làm việc bao lâu rồi? 10 năm. 10 years. Or at the retreat? Chị thực hành một mình hay là chị thực hành tại các khóa thiền? Sometimes she go to the meditation retreat and then she follow the instruction of that retreat at home by herself. With tradition? Chị hay tham gia khóa thiền của bên phương pháp nào?
học thêm của thầy thầy đó hay là của những vị thầy khác? À, Học với thầy Viên Miện với thầy A Trầm Ram. thế là tôi cũng phải, thế là trường phái nào? Ngày thầy Viên Miện dạy về quán tâm, thầy Viên Miện dạy quán tâm. Ajahn Brahm là dạy về gì? Và mindfulness. Ngài biết A Trầm Ram thì ngài nói sao là ngài biết. She learned from Ajahn Brahm, and she also learned from observing the mind. Recently, she joined in the retreat of Ajahn Brahm. Before, she used to follow one meditation master from Vietnam. He's teaching about much more about Chittanupassana. And then, after joining the Vietnamese master retreat, she also came to YouTube to learn more about his teaching, and she tried to practice at home by listening his teaching online. Yeah. So you are practicing meditation for 2 years regularly, is it? She practiced regularly in the morning for 15 to 30 minutes. Vẫn giữ cái nét thời khóa là cứ liên tục mỗi ngày như vậy. Yeah. She practiced daily for 30 minutes in the morning. How long? How many years? 2 years. 2 năm. What is the problems with your practice? Không chỉ thấy nó càng khổ, mỗi ngày cứ tiến bộ, không có bất ổn. Để cảm thấy là có tiến bộ, chỉ còn cảm thấy bất ổn. Chỉ có là không có việc ở hơi thở thôi. Chỉ có 2 vấn đề. Thứ nhất là chưa phải niệm được hơi thở, cái là chưa giải đến niệm được hơi thở, và thứ hai là trạng thái này như nào, không tìm lại được nó nữa. She feels like she doesn't have any problems in her meditation. It's just that she cannot feel her breath clearly. Cannot be mindful on the breath. And then another, and then sometimes she enter into the state where she feel like her body and her mind disappear, and she feel like she cannot maintain this state, and she wants to ask you how can she come back to this state more regularly. You attach on breathing, that is the problem. So you need to detach from breathing. No problem if you are difficult to be mindful on breathing. In fact, to continue the practice, is more important. The object of mindfulness is not important. You are practicing meditation regularly for 2 years,
then that is right. So the object of mindfulness are not important. If you are mindful, if you are able to be mindful on sensation, it is okay. There is sensation in the whole body. So to be mindful on one of the sensation, to know the truth of ever-changing, selfless, impermanent nature is important. Who you are or what object you are mindful, or what is your own experience about meditation are not important. So breathing is not important at all. But you are attaching on breathing. That is what you need to detach. Because of attachment on breathing, you are difficult to detach. You are difficult to be mindful on breathing. If you can detach from your attachment on breathing, there will be mindfulness on breathing naturally. Sometimes, not all the time. I myself is the same. I am difficult to be mindful on breathing. I am more easy to be mindful on the present mind. In the beginning, I was greedy with my business. That's why I was easy to be mindful the pain in my body. Although there were serious pain in my body and unstable mind, I continued the practice. Present action of mindfulness with detachment is really important. The object of mindfulness or the time and place of the mindfulness the person who is mindful are not important. With this right understanding, I have been practicing and teaching meditation for over 25 years continuously. Because of practicing in the right way, you came to understand the absence of body and mind. But because of attachment on that knowing, you are difficult to know the same as before.
knowing body and mind of ourselves and the others are easy, but knowing the absence of body and mind is really difficult because of practicing meditation with detaching from body and mind. You came to understand disappearing of body and mind. In that situation, we should detach from knowing the absence of body and mind. Knowing something or not something or nothing are to be knowing only with detaching mind. Because of attachment on nothing, disappearing of body and mind, you are difficult to know the same. You need to practice detachment more and more. You need to detach from yourself, from your job, from your experience, from breathing. Besides, you need to detach from your knowing of disappearing of body and mind also. If you are difficult to practice by yourself, you can practice together with us like this. You need to be together with meditation master and other meditators to develop your practice. But if you can detach from yourself and from your job, you will continue to difficulties in your practice. You can detach from oneself only for a while. That's why you can know the truth of nothingness or emptiness of oneself. But that knowing that right understanding about nothingness or disappearing of body and mind is the cause
is the cause of encouragement to detach more and more from yourself and your belongings. So you should detach more and more to have more and more right understanding or enlightenment. Con xin phép đọc lại câu hỏi một lần nữa. Bình thường con cảm thấy con chỉ quan sát được những cảm thọ trên thân thể và con khó có thể chánh niệm được hơi thở. Vậy làm thế nào để con có thể quan sát được hơi thở của mình? Và con đã có ít phút ngắn đạt được trạng thái nhẹ tênh, thân tâm không còn tồn tại. Và trạng thái đó là gì? Con cố tìm tiếp trạng thái đó mà không được. Và con muốn hỏi thầy làm sao để tiếp tục có được trong trạng thái đó. Câu trả lời của Ngài Thiền Sư là bởi vì con dính mắc vào hơi thở của mình, thế nên con mới có vấn đề này, và con cần học cách xả ly khỏi hơi thở của mình. Đó không là vấn đề nếu con cảm thấy khó khăn trong việc chánh niệm về hơi thở của mình. Trên thực tế, việc tiếp tục thực hành thì quan trọng hơn cả. Đối tượng nào của chánh niệm thì không quá là quan trọng. Mà quan trọng hơn là việc tiếp tục duy trì việc thực hành chánh niệm. Nếu con chỉ đơn thuần là chánh niệm trên những cảm thọ trên thân thể thì nó không sao cả. Bởi vì liên tục có những cảm thọ xảy ra trong cơ thể của con. Con có thể tận dụng được những cảm thọ trên cơ thể để biết được về bản chất vô thường, vô ngã, thì điều này quan trọng hơn tất cả. Bản thân chúng ta là ai, hay đối tượng nào chúng ta cần chánh niệm, hay những trải nghiệm nào chúng ta có được trong quá trình thực hành thiền thì không quá là quan trọng. Hơi thở của chúng ta cũng không quan trọng, và chúng ta cần học cách xả ly khỏi hơi thở của mình. Bởi vì con có sự bám chấp trong vấn đề này, có sự bám chấp trong hơi thở của mình. Thế nên chính sự bám chấp này mới làm con cảm thấy khó khăn trong việc chánh niệm về hơi thở của mình. Chỉ khi nào con có thể xả ly được khỏi hơi thở của mình thì con mới có thể đôi khi là cảm nhận và chánh niệm được hơi thở của mình. Bản thân thầy cũng có vấn đề tương tự trước đây. Đôi khi thầy cũng cảm thấy khó khăn trong việc chánh niệm trên hơi thở của mình. Tuy nhiên điều này không sao cả. Trong những khoảng thời gian đầu tiên khi thầy thực hành thiền, thầy vẫn còn là một doanh nhân, và thầy cũng đã từng có rất nhiều tham lam trong quá trình điều hành doanh nghiệp của mình. Chính vì thế thầy cảm thấy dễ dàng hơn trong việc quan sát tâm trí của mình, quan sát được những cảm giác đau đớn trên cơ thể của mình. Có rất nhiều cơn đau trong thân và tâm của cơ thể thầy. Có rất nhiều cơn đau trong thân và tâm của thầy. Tuy nhiên thầy vẫn tiếp tục duy trì việc thực hành của mình. Bởi vì sự chánh niệm và xả ly trong giây phút hiện tại thì quan trọng hơn tất cả. Còn đối tượng nào để chánh niệm hay đối tượng nào để chánh niệm thì không quá quan trọng. Với sự hiểu biết đúng đắn này, thầy đã liên tục thực hành thiền và giảng dạy về thiền trong suốt hơn 25 năm nay. Bởi vì con đã thực hành một cách đúng đắn, nên là con đã có thể hiểu được sự vắng mặt
của thân và tâm. Tuy nhiên bởi vì sự bám chấp của con vào sự hiểu biết, vào trải nghiệm này, thế nên con mới đang có vấn đề mà con hỏi ngày hôm nay. Biết được tiến trình về thân và tâm của chúng ta hay của những người xung quanh thì khá là dễ dàng. Tuy nhiên biết được sự vắng mặt của thân và tâm thì là một điều khó khăn hơn rất nhiều. Bởi vì con đã thực hành thiền với sự xả ly khỏi thân và tâm của mình, nên con có thể hiểu được sự biến mất, sự vắng mặt của thân và tâm. Tuy nhiên trong những trường hợp như thế này, chúng ta cũng nên xả ly luôn khỏi những trải nghiệm, những hiểu biết của chúng ta về sự vắng mặt của thân và tâm. Biết được về một điều gì đó hay biết được sự vắng mặt của một thứ gì đó là cũng chỉ để biết mà thôi, với sự xả ly. Bởi vì sự bám chấp của con vào sự vắng mặt của thân và tâm, nên con sẽ cảm thấy khó khăn trong việc trải nghiệm lại điều tương tự. Con cần thực hành sự xả ly nhiều hơn nữa, và con cần học cách xả ly khỏi bản thân mình, xả ly khỏi nghiệp của mình, xả ly khỏi hơi thở, xả ly khỏi trải nghiệm biến mất thân và tâm của mình. Nếu con cảm thấy khó khăn trong việc tự mình thực hành, thì con có thể đến đây thực hành cùng tăng đoàn. Con cần dành nhiều thời gian hơn với những hành giả hành thiền và những bậc thiền sư Việt của mình. Con sẽ liên tục gặp trở ngại trong quá trình thực hành. Con đã thành công trong việc xả ly khỏi bản thân mình trong thoáng chốc. Chính vì thế, con đã biết được sự thật về việc vắng mặt của một bản ngã. Tuy nhiên, việc biết được như thế, biết được sự vắng mặt của một bản ngã, sự vắng mặt của thân và tâm. Tuy nhiên, trải nghiệm này chính là một sự thúc đẩy lớn, một sự khuyến khích lớn để con có thể xả ly được khỏi bản thân mình, xả ly khỏi của cải, tài sản của mình nhiều hơn và nhiều hơn nữa. Con nên học cách xả ly nhiều hơn nữa, và chỉ khi đó con mới có thể có được những hiểu biết đúng đắn và có được sự giác ngộ giải thoát. So now we will stop now and go to the main Dhamma hall. Now it's time for going to Dhamma hall. All the people also need to go to the main Dhamma hall to welcome for the New Year Eve with Phước Sơn Siddhaji. We will stop now. Continue tomorrow. Go to tomorrow. Yeah. Main Dhamma hall, the big Dhamma hall. So we can continue Q&A here or what? Sư ơi. Dạ. Dạ 11 giờ. Còn. Dạ. So Siddhaji waiting for you at 11. Dạ lên giữ chút xíu rồi về đây hay là ở trên đó luôn thôi sư? Lên thì lên hết trên đó rồi. Trên đó là có giảng pháp hay như nào hay là chỉ tham dự thôi? Có. Ngài có nói thật. You will give my talk there also for the new year. So we will carry that on. Tối mai mọi người tiếp tục ở đây. Dạ tùy sư. Tức là tối mai là ngày thuyết pháp ở trên đó là từ 6 giờ rưỡi tới 8 giờ. Xong 8 giờ quay lại tiếp tục ở đây. Là không phải từ 7 giờ. Hả? Không phải từ 7 giờ. Tối mai là ngày thuyết pháp ở trên chánh điện. 6 giờ rưỡi tới 8 giờ. Rồi sau 8 giờ nó quay trở lại tiếp tục ở đây. Dạ. Vậy tôi sao vậy hội chúng đi lên chánh điện trước rồi để ngài thiền sư sau. Vị nào về ngủ thì ngủ, vị nào đi lên thì lên, tùy ấy.
trong khóa này có thể quý vị thức 22 tiếng đồng hồ một ngày. Không mọi người bây giờ thì ngài thực sư sẽ lên trên cái tiền để đốt cho thưa. Thì các thực sinh có thể chúng ta để ý cũng được và đi theo thực sinh cũng được, tại ấy trong cái khóa thiền này thì chúng ta có thể thức cùng với thực sư là một ngày là 2 tiếng Dạ, đồng hồ. thầy có việc của tỉnh hội, cho nên là thầy cũng không được hô hấp không mấy. Dạ được. Quý vị đây thì quý vị đi bộ lên trước ngày thực sư này nó lên sang thực sư phải trở lên. Dạ. Như vậy thì tối nay ngày thực sư có cái thời khóa